Okay, hello guys. What do you often do after school? What do you often do after after school? Chào các em, hôm nay chúng mình sẽ học một chủ đề khác. Đó là một số hoạt động mà sau giờ học ở trường thì chúng mình sẽ làm gì nào? Mình có thể kể cho cô không nào? What do you often do? Vậy chúng ta sẽ có cấu trúc của thì hiện tại đơn, đúng chưa nào? What do you often do? Often nghĩa là thường làm gì? Bạn thường làm gì sau giờ học? What do you often do after school? Now faster. Now again, what do you often do after school? What do you often do after school? Again, what do you often do after school? Very good. Now first listen and repeat after me. Help my mum. Do my homework. Visit my grandma. Go swimming. Have a music lesson. Watch TV. Help my mom. Help my mom. Đây là giúp đỡ mẹ này. Do my homework. Do my homework. Do my homework. Mình làm bài tập về nhà nhé. Visit my grandma. Visit my grandma. Visit my grandma. Đến thăm bà. Visit my grandma. Go swimming. Yeah, go swimming. Go swimming. Go swimming. Đi bơi. Go swimming. Have a music lesson. Have a, ở đây mình sẽ có một phần nối âm này. Have và have a music lesson. Have a music lesson. Have a music lesson. Có một tiết học âm nhạc. Have a music lesson. Music là âm nhạc. Have a music lesson. Lesson chúng ta chính là tiết học này. Have a music lesson. Watch TV. Watch TV. Watch TV. Now you make the question, what do you often do after school? What do you often do after school? Với phần cấu trúc đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng chủ ngữ với ngôi I và you, người nói I và người nghe trực tiếp. I, you. What do you often do after school? Bạn làm gì sau giờ học ở trường? The first question, the first picture here. What do you often do after school? Oh, very good. Yeah, you remember? So, I help my mom. Vậy chúng mình chỉ cần đi với chủ ngữ I, tớ và đi với một động từ mà mình muốn nói tới. Mình muốn làm gì thì mình thêm động từ vào nhé. Now again, what do you often do after school? What? Now, it's a long question, so try to remember. Now again, đây là câu rất là dài, chúng mình hãy nói nhiều để thuộc câu này cho cô nhé. Và không cần nhìn tài liệu nữa, đúng chưa nào? Again, now, what do you often do? What do you often do? Nói thật nhanh mà không bị mắc, không gì cả và thuộc rồi, không cần nhìn chữ nữa thì mình có nghĩa là mình đã thuộc rồi đấy. Now again, what do you often do? What do you often do after school? Again, what do you often do after school? I help my mom. I help my mom. What do you often do after school? What do you often do after school? Do my homework. I do my homework. And what do you often do after school? What do you often do after school? I visit my grandma. Yeah, I visit my grandma. Visit my grandma. Cô đi đến này và cô ôm bà này. I visit my grandma. And what do you often do after school? What do you often do after school? Go swimming. I go swimming. What do you often do after school? What do you often do after school? I have a music lesson. I have a music lesson. And what do you often do after school? I watch TV. Yeah, I watch TV. Now, the next question. Phần thứ hai chúng ta học đó là cấu trúc liên quan đến ngôi chủ ngữ số 3. He hoặc là she. Cô ấy hoặc là anh ấy.
một đối tượng là nam hoặc nữ và không phải là người nói trực tiếp cũng không phải là người nghe trực tiếp. Chúng mình đã biết rồi đúng chưa nào? He là anh ấy, là một người nào đó không. Ví dụ cô với em đang nói chuyện với nhau và hỏi về một đối tượng khác. Ví dụ như thầy John chẳng hạn. Đấy thì mình sẽ dùng he. Hoặc ví dụ như cô Katie chẳng hạn thì mình sẽ dùng she, cô ấy nào. So what does. Cô đã in đậm một số từ đặc biệt nhé. Các bạn chú ý cho cô này. Trợ động từ ở đây chúng ta không dùng what do you nhóm số nhiều nữa mà mình sẽ dùng trợ động từ với nhóm số ít, và từ do đã phải thêm es vào rồi này. What does he or she often do. Và sau trợ động từ does thì động từ của mình vẫn là dạng nguyên thể như thế này nhá. Nào bây giờ mình sẽ nhìn trực tiếp vào câu để mình nhận ra cấu trúc một cách cụ thể hơn nào. Nào, ví dụ bức tranh này mình đang hỏi cậu bé này làm gì sau giờ học đúng chưa nào? Vậy thì với một bạn nam chúng mình sẽ không dùng you, không dùng I nữa, không dùng she mà mình sẽ dùng he đúng chưa nào? Và trợ động từ ở đây là does. What does he often do after school? Đấy là điều thứ nhất mà chúng mình cần chú ý cho cô nhé. Trợ động từ đã có sự thay đổi giữa do và does. Và sau trợ động từ thì động từ do của cô vẫn giữ nguyên mà mình không thay đổi nữa. Ngoài ra câu trả lời thì các bạn thấy rằng động từ đã có sự thay đổi rồi này. Với nhóm chủ ngữ số ít he, she, it. Với nhóm chủ ngữ có một đối tượng thì chúng mình sẽ phải thêm s hoặc là es cho động từ. Đấy là phần cấu trúc liên quan đến ngữ pháp mà chúng ta sẽ học ở một bài riêng nhé. He helps his mom. My mẹ tôi thì bây giờ mẹ của anh ấy chúng ta có từ his. His là của anh ấy. He helps his mom. Again, he helps his mom. Now one more time. He helps his mom. What does he often do? What does he often do? Now one more time. What does he often do? What does he often do after school? He helps his mom. He helps his mom. Phần này sẽ khó một chút nhé. Mình đã được thêm rất là nhiều kiến thức rồi này. Yeah, come on. Now, so she, what does she often do after school? What does she often do after school? She does. Động từ làm bài tập mình có từ do, homework, đúng chưa nào? Vậy thì từ do, khi chia động từ thì mình sẽ phải thêm es vào và thành does. Ở đây không phải chọn động từ đâu nhá, mà là động từ chính làm bài tập. Do chính là một động từ mang nghĩa là làm cái gì đó. She does her homework. Bài này mình có thêm được cái gì nữa nào? Her là của cô ấy này. Oh, she does her homework. Again, she does her homework. She does her homework. Very good. Now, what does he often do after school? What does he often do after school? Luyện tập và nói theo cô liên tục thì mình nhớ được những câu dài mà khó như thế này nhé. What does he often do after school? So he visits his grandma. He visits his grandma. His là của anh ấy và her là của cô ấy. He visits, thêm s này. He visits his grandma. He visits his grandma. Now, what does he often do after school? He goes swimming. Go mình thêm es này. Đó. He goes swimming. He goes swimming. Qua bài này thì khi mà học ngữ pháp về thể hiện tại đơn thì chúng mình cũng đã hiểu ra một số vấn đề rồi đúng chưa nào? Trợ động từ này, động từ thêm s hoặc là es này với ngôi chủ ngữ số ít. He goes swimming. He goes swimming. Now, what does she often do after school? What does she often do after school? She has. Và từ have, động từ nguyên thể. Đây là một động từ bất quy tắc, nó đã chuyển thành has. She has a music lesson. She has a music lesson. She has a music lesson. Now, what does he often do after school? What does he often do after school? And câu này các bạn thấy sai câu hỏi chưa? Chúng mình sẽ phải sửa cho cô từ này là she nhá. What does she often do after school? She watches TV. Yeah, she watches. Watch thêm es mình sẽ được phát âm là watches. Tuy nhiên bài này thì mình chú ý cho cô vào phát âm thôi. Còn ngữ pháp thì mình sẽ học riêng nhé. Chú ý này, she watches TV. She watches TV. Thêm es nó sẽ phát âm là watches. Again, she watches TV. She watches TV. Watches TV. Okay. Now, lesson 1 is okay. What do you often do after school? And remember to learn with my video and make the video. Okay. Vậy là bài số 1 đã xong rồi.
và chúng mình sẽ quay video và gửi video cho cô nhé. Ok, so stop here. See you next time. Nhớ là học mỗi video ít nhất một ngày một lần nhá. Bạn này khá là khó và dài đấy. Rồi, goodbye.